lại bị truy tố. Ngày 15 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố 12 bị can trong vụ sai phạm xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần DongABank. Theo đó, bị can Trần Phương Bình, nguyên Chủ tịch Hội đồng Tín dụng, Tổng Giám đốc DongABank, bị truy tố về các tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến ngân hàng và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Ngoài bị can Trần Phương Bình, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn truy tố 11 bị can khác gồm Nguyễn Đức Tài, nguyên Giám đốc DongABank Sở Giao dịch, Nguyễn Thị Ngọc Vân, nguyên Phó Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Tín dụng DongABank, Nguyễn Tăng Ngọc Linh, nguyên Phó Giám đốc DongABank chi nhánh quận 10, thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Chí Thiện, nguyên cán bộ tín dụng DongABank chi nhánh quận 10, Nguyễn Chí Công, nguyên Phó phòng tín dụng thuộc DongABank Sở Giao dịch, Phạm Huy Luận, nguyên Giám đốc DongABank chi nhánh quận 4, Phùng Ngọc Khánh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần M&C, về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng. Đây là giai đoạn 2 của vụ án. Trước đó, bị can Trần Phương Bình bị Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt mức án tù trung thân về các tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Theo kết luận điều tra, với vai trò Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Tín dụng DongABank, Trần Phương Bình chỉ đạo các hoạt động tín dụng, ngân quỹ, đầu tư tại DongABank, lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định luật kế toán, luật các tổ chức tín dụng và điều lệ của DongABank, gây thiệt hại 9.642 tỷ đồng. Cơ quan điều tra xác định Trần Phương Bình là chủ mưu, đã chỉ đạo cấp dưới cho nhóm khách hàng Hiệp Phú Gia vay tiền gây thiệt hại trên 3.326 tỷ đồng. Nhóm khách hàng Đồng Tiến vay và thiệt hại 393 tỷ đồng, nhóm khách hàng M và C vay tiền gây thiệt hại 3.949 tỷ đồng, nhóm Tân Vạn Hưng vay tiền gây thiệt hại 1.010 tỷ đồng. Ngoài ra, cơ quan điều tra còn xác định ông Bình có hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua chỉ đạo thuộc cấp xuất quỹ xe nguyên tắc 75 tỷ đồng nhằm trả nợ các khoản vay cá nhân và sử dụng vào mục đích riêng. Bên cạnh đó, Trần Phương Bình còn chỉ đạo cấp dưới cho 2 tổ chức, 5 cá nhân thuộc nhóm công ty trách nhiệm hữu hạn Hiệp Gia Phú vay 11 khoản, tổng số tiền 1.820 tỷ đồng và xuất quỹ chi 78 tỷ đồng để sử dụng. 1.735 tỷ đồng mua 5 tài sản của nhóm TTC và 163 tỷ đồng sử dụng cho mục đích khác. Sau đó, Trần Phương Bình chỉ đạo cấp dưới lập chứng từ thu khống 1.349 tỷ đồng trả nợ cho 30 khoản vay liên quan đến việc mua 5 tài sản của nhóm TTC. Đầu tư dự án Lan Hinh, gây thiệt hại 886 tỷ đồng, có dấu hiệu tội cố ý làm trái quy định nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng. Tuy nhiên, áp dụng luật mới, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an không khởi tố ông Trần Phương Bình về hành vi này. Ngoài ra, còn hàng loạt hành vi khác liên quan tới vụ án nhưng do hết thời hạn điều tra nên cơ quan điều tra tách hành vi ra khỏi vụ án này để tiếp tục điều tra làm rõ. Xuân Duy,